Hôn nhân không chỉ là một cái gật đầu mà là cả một bài học. Anh em nào còn nghĩ rằng cưới vợ là về đích, là kết thúc hành trình tìm kiếm, thì xin chúc mừng. Anh em chưa biết mình vừa bước vào một cuộc chơi mới phức tạp hơn rất nhiều. Nếu yêu đương chỉ như một trận bóng giao hữu, thì hôn nhân giống như giải đấu dài hơi, cần chiến thuật, thể lực và cả sự kiên nhẫn cực cao. Tôi có một thằng bạn, trước khi cưới lúc nào cũng nói yêu nhau lâu rồi, hiểu nhau hết rồi, cưới về chắc chẳng có gì khác. Thế mà cưới chưa được 6 tháng, đã gọi điện cho tôi than trời vì phát hiện ra một loạt bí mật mà trước đây hắn chưa từng nghĩ đến. Và tin tôi đi, không chỉ có mỗi nó mà rất nhiều ông chồng cũng từng ngơ ngác, bật ngửa như thế. Sự thật là, hôn nhân không giống như giai đoạn yêu đương, mà là một hành trình hoàn toàn khác. Khi hai người về chung một nhà, mọi thứ không còn là những buổi hẹn hò lãng mạn, mà là từng ngày sống cùng nhau, cùng đối mặt với những điều mà trước đây chưa từng lộ ra. Vậy nên nếu anh em chưa cưới, hãy xem qua tham khảo video này để chuẩn bị tâm lý. Còn nếu anh em đã cưới, hãy xem thử mình có thấy chính mình trong những điều dưới đây không. Tôi không nói hôn nhân là một cú sốc, nhưng chắc chắn nó là một hành trình mà càng hiểu rõ thì càng dễ thở. Và bây giờ, hãy cùng tôi bóc tách 5 bí mật về phụ nữ mà đàn ông chỉ vỡ lẽ sau khi kết hôn. 1. Nhu cầu của phụ nữ giống như thị trường chứng khoán, thăng trầm khó lường. Anh em nào nghĩ rằng phụ nữ chỉ có một kiểu cảm xúc ổn định thì xin chia buồn, anh em đã sai ngay từ vòng gửi xe. Nếu chưa cưới, có thể anh em còn mơ mộng về một người vợ hiền dịu, ngoan ngoãn, luôn chiều chuộng và thấu hiểu mình. Nhưng cưới rồi, anh em sẽ nhận ra rằng nàng có thể thay đổi tâm trạng còn nhanh hơn cả biểu đồ chứng khoán. Sáng còn vui vẻ, trưa có thể dỗi, chiều lại ân cần. Tối trước khi đi ngủ thì giận dỗi vô cớ. Tất cả diễn ra trong một ngày, thậm chí trong vài giờ đồng hồ. Và đáng sợ nhất là đôi khi anh em còn không hiểu vì sao cô ấy lại giận. Thằng bạn tôi cưới vợ xong đã phải thốt lên: "Tao cứ tưởng lấy vợ là tìm được bến đỗ bình yên, ai ngờ lại giống như làm nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp. Chỉ cần một lời nói vô ý, một hành động sơ sẩy hay thậm chí quên khen cái váy mới, anh em có thể rơi vào cú sụt giảm thị trường không phanh." Nhưng này, đừng quá sợ hãi. Vì thực tế, phụ nữ thay đổi không phải vì muốn làm khó đàn ông, mà vì họ cần cảm giác được thấu hiểu và quan tâm. Một người đàn ông thông minh sẽ biết khi nào nên vỗ về, khi nào nên để yên, khi nào chỉ cần im lặng và lắng nghe. Vậy nên đừng cố cắt lỗ, cũng đừng all in vào một chiến thuật duy nhất. Hãy học cách đọc tín hiệu, nắm bắt xu hướng và điều chỉnh linh hoạt. Bởi nếu anh em biết cách điều hướng thị trường tâm lý này, hôn nhân không chỉ ổn định mà còn có thể sinh lời lâu dài. 2. Phụ nữ đòi hỏi không khí. Y hệt đầu bếp 3 sao Michelin. Anh em nào nghĩ rằng chỉ cần có 2 người bên nhau là đủ, thì hãy chuẩn bị tinh thần bị vợ dằn mặt ngay từ tuần trăng mật. Bởi với phụ nữ, không gian, bầu không khí và cảm xúc quan trọng không kém gì chính bản thân mối quan hệ. Nó giống như cách một đầu bếp 3 sao Michelin chế biến món ăn, không chỉ cần nguyên liệu ngon mà còn phải có cách trình bày, cách phục vụ và cả cảm xúc khi thưởng thức. Thằng bạn tôi từng kể, nó từng ngây thơ rủ vợ đi ăn phở lề đường ngay buổi hẹn hò đầu tiên sau khi cưới. Và kết quả, vợ nó cười trừ, nhưng cả tuần sau đó nó cứ có cảm giác lạnh sống lưng. Không phải vì cô ấy chê quán phở, mà vì nó không biết tạo bầu không khí phù hợp. Đối với đàn ông, ăn là ăn. Nhưng với phụ nữ, một bữa ăn đôi khi còn quan trọng hơn cả bản thân món ăn. Phụ nữ thích một không gian có ánh sáng vừa phải, quá tối thì mờ mịt, quá sáng thì chói mắt. Âm nhạc cũng không được phép random. Không ai muốn nghe nhạc rock khi đang tận hưởng một buổi tối lãng mạn. Thời tiết cũng quan trọng, quá nóng thì khó chịu, quá lạnh thì không còn cảm xúc. Nói chung, mọi yếu tố phải hòa quyện vào nhau như một tác phẩm nghệ thuật, không có cái gì được làm qua loa. Nhưng cái khó nhất vẫn là đây, bạn phải tự hiểu chứ không thể hỏi thẳng. Nếu bạn hỏi, em thích bầu không khí thế nào? Đảm bảo nàng sẽ nói, sao cũng được, miễn là ở bên anh. Nhưng nếu bạn tin điều đó và làm đại, thì tối về sẽ có một cuộc tranh luận âm thầm mà bạn không biết vì sao lại xảy ra. Vậy làm sao để thoát khỏi cạm bẫy Michelin này? Đừng bao giờ làm qua loa. Nếu đã hẹn ăn tối,
Hãy chọn một nơi có ánh sáng đẹp, nhạc nền nhẹ nhàng, không quá đông người. Tạo bất ngờ một cách tinh tế, không phải cứ lãng mạn là phải hoa và nến. Đôi khi một quán cà phê có góc nhỏ yên tĩnh, một chiếc xe chạy dọc bờ biển cũng đủ tạo nên khoảnh khắc đáng nhớ. Quan sát phản ứng của nàng. Nếu thấy nàng cười nhiều, đôi mắt long lanh hơn hoặc bỗng nhiên dịu dàng hơn bình thường, chúc mừng, bạn đã tạo đúng không khí nàng mong muốn. Tóm lại, phụ nữ không cần một đầu bếp, nhưng lại đòi hỏi một người đàn ông biết cách chế biến không gian và cảm xúc. Nếu bạn làm được điều đó, hôn nhân không chỉ là sống chung, mà còn là tận hưởng từng khoảnh khắc như một cuộc hẹn hò không hồi kết. 3. Phụ nữ không chỉ cần tiếp xúc thể xác, mà còn cần kết nối cảm xúc. Anh em nào nghĩ rằng phụ nữ chỉ cần những khoảnh khắc nóng bỏng trên giường thì nhầm to. Đàn ông chúng ta có thể đơn giản, thích là hành động. Nhưng phụ nữ, họ cần một sự kết nối cảm xúc trước khi sẵn sàng tiến xa hơn về thể xác. Nếu bạn không chạm được vào trái tim cô ấy, thì dù có chạm vào cơ thể bao nhiêu đi nữa, cũng chẳng khác nào đứng ngoài cửa mà không có chìa khóa để mở. Thằng bạn tôi từng ngây thơ nghĩ rằng chỉ cần mình giỏi thì cô ấy lúc nào cũng sẽ hào hứng. Nhưng sau khi cưới, nó mới tá hỏa nhận ra vợ nó có những ngày không cảm xúc, có những ngày lạnh lùng như băng, mặc dù chẳng có chuyện gì xảy ra. Nó cố tìm cách khởi động, nhưng đều nhận về những cái lắc đầu đầy ẩn ý. Vấn đề nằm ở đây, phụ nữ cần cảm xúc trước, còn đàn ông cần thể xác trước. Đó là sự khác biệt sinh học không thể thay đổi. Nếu bạn muốn cô ấy hợp tác nhiệt tình, bạn phải làm cho cô ấy cảm thấy được yêu thương, được quan tâm trước đã. Vậy phụ nữ cần gì để kết nối cảm xúc? Những lời nói ngọt ngào không đúng lúc cũng trở thành vô nghĩa. Nếu cô ấy vừa đi làm về mệt mỏi, mà bạn chỉ biết lao vào khen "Hôm nay em đẹp lắm", thì cũng không hiệu quả bằng "Hôm nay em có mệt không? Để anh giúp em một chút nhé." Cảm xúc không phải lúc nào cũng có sẵn. Đàn ông có thể sẵn sàng bất cứ lúc nào, nhưng phụ nữ thì không. Có khi chỉ cần một ngày bực mình, một tin nhắn không vui, hoặc thậm chí thời tiết thay đổi cũng khiến họ mất cảm xúc. Sự quan tâm thật sự luôn có sức mạnh lớn hơn bất kỳ kỹ năng nào trên giường. Một cái ôm nhẹ, một câu hỏi quan tâm, hay chỉ đơn giản là dành thời gian lắng nghe cô ấy nói cũng đã giúp bạn tiến gần hơn đến cảm xúc của cô ấy. Thằng bạn tôi sau khi ngộ ra điều này đã thay đổi chiến thuật. Nó tập trung vào những khoảnh khắc bình thường trong ngày, nói chuyện nhiều hơn, để ý sắc thái của vợ, giúp đỡ cô ấy một chút việc nhà. Kết quả, vợ nó trở nên chủ động hơn, mọi thứ tự nhiên hơn mà không cần cố gắng quá nhiều. Anh em phải nhớ, phụ nữ không phải là cái công tắc bật tắt, không phải cứ nhấn nút là có phản hồi. Cảm xúc mới là chìa khóa, mà nếu bạn không có, cửa sẽ mãi đóng. 4. Khả năng quan sát của phụ nữ đáng sợ hơn Sherlock Holmes. Anh em có từng trải qua cảm giác này chưa? Bạn vừa thay đổi mật khẩu điện thoại, cô ấy đã biết. Bạn hơi lơ đãng trong một cuộc trò chuyện, cô ấy cũng nhận ra. Bạn nói dối một câu tưởng chừng như vô hại, nhưng cô ấy đã nghi ngờ ngay từ ánh mắt đầu tiên. Đúng vậy, phụ nữ không chỉ giỏi cảm nhận, mà khả năng quan sát của họ còn đáng sợ hơn cả thám tử Sherlock Holmes. Nếu bạn nghĩ rằng có thể qua mặt cô ấy bằng vài ba lời giải thích đơn giản, thì hãy suy nghĩ lại. Phụ nữ không bỏ sót bất kỳ chi tiết nào. Thằng bạn tôi sau khi cưới từng lạc vào một trận tra hỏi không hồi kết chỉ vì thay đổi kiểu nhắn tin. Trước đây, nó nhắn tin dài hay dùng icon dễ thương. Đột nhiên một ngày, tin nhắn của nó chỉ còn cụt lủn ok, được rồi. Vợ nó ngay lập tức cảnh giác cao độ và hỏi, anh có gì đó giấu em đúng không? Tại sao dạo này anh nhắn tin lạ thế? Anh có gì phải che giấu à? Vấn đề là nó chẳng làm gì sai cả. Nhưng chỉ vì thay đổi một thói quen nhỏ mà vợ nó phát hiện ra ngay lập tức. Từ cách nói chuyện, ánh mắt, cử chỉ đến tần suất nhắn tin, mọi thứ đều không qua được đôi mắt phụ nữ. Phụ nữ để ý mọi thứ, kể cả thứ bạn nghĩ là vô hại. Anh em đừng nghĩ rằng cô ấy chỉ quan tâm đến những điều lớn lao như lương tháng, công việc hay tình cảm. Phụ nữ để ý cả những thứ nhỏ nhặt nhất, chẳng hạn như cách bạn liếc nhìn ai đó trong một buổi tụ tập, lời khen mà bạn dành cho cô gái khác, dù chỉ là xã giao, một bộ quần áo mới mà bạn chưa từng mặc nhưng đột nhiên lại diện đi làm, cái nhăn mặt nhẹ của bạn khi cô ấy nhắc đến chuyện cưới xin hay con cái. Với đàn ông, mấy thứ đó chẳng có gì to tát, nhưng với phụ nữ, đó là manh mối, là tín hiệu, là bằng chứng.
Làm sao để sống sót trước khả năng quan sát của phụ nữ? Anh em không cần phải trở thành diễn viên giỏi, vì dù có diễn thế nào thì cũng không thể qua mặt được giác quan thứ 6 của cô ấy. Thay vào đó, hãy nhất quán trong lời nói và hành động. Nếu bạn có một thói quen nào đó, hãy giữ nó ổn định. Đừng thay đổi đột ngột nếu không muốn bị nghi ngờ. Đừng giả vờ nếu không làm được. Phụ nữ phát hiện ra sự miễn cưỡng nhanh hơn bạn nghĩ. Nếu không thích làm gì đó, hãy thẳng thắn. Nếu đã làm sai, hãy nhận lỗi ngay từ đầu, chứ đừng vòng vo. Cô ấy hỏi một, đừng trả lời nửa. Khi phụ nữ đặt câu hỏi, họ không chỉ nghe câu trả lời mà còn quan sát cách bạn trả lời. Một câu trả lời lấp lửng, một ánh mắt lảng tránh hay một chút ấp úng, tất cả đều tố cáo bạn ngay lập tức. 5. Trí tưởng tượng của phụ nữ còn phong phú hơn cả tiểu thuyết giả tưởng. Nếu bạn nghĩ J.K. Rowling hay George R.R. Martin là bậc thầy sáng tạo, thì hãy nhìn vào trí tưởng tượng của phụ nữ. Họ mới chính là nhà văn vĩ đại nhất mà không cần một trang giấy nào. Họ có thể dựng nguyên một kịch bản từ một chi tiết nhỏ xíu. Bạn tôi từng kể một câu chuyện mà tôi tin chắc bất kỳ người đàn ông nào cũng từng trải qua ít nhất một lần. Hôm đó, nó đi nhậu với đám bạn, quên không nhắn tin cho vợ. Lỗi của nó chỉ đơn giản là để điện thoại chế độ im lặng. Nhưng bạn biết không, trong đầu vợ nó lúc ấy, một bộ phim tâm lý giật gân dài 10 tập đã được dựng lên ngay lập tức. Tập 1. Sao giờ này chưa về? Chắc lại nhậu nhẹt, nhưng sao không thèm báo một câu? Tập 2. Lỡ có con nhỏ nào ngồi cạnh nên sợ bị phát hiện chăng? Tập 3. Bình thường đi đâu cũng nhắn tin, hôm nay lại im bặt, chắc chắn có gì đó không ổn. Tập 4. Hôm trước mình thấy có số lạ gọi đến, liệu có liên quan không? Tập 5. Thái độ dạo này cũng hơi lạ lạ, đừng nói là có bồ nhí nha. Và thế là khi nó về đến nhà, chẳng hiểu chuyện gì mà vừa mở cửa đã thấy vợ giận dỗi, như thể nó vừa ký giấy ly hôn. Họ có thể diễn theo đúng cốt truyện trong đầu. Phụ nữ không chỉ tưởng tượng giỏi, họ còn có thể tự biên tự diễn, nhập vai hoàn hảo mà chẳng cần kịch bản. Bạn chỉ thở dài một cái, cô ấy đã nghĩ bạn đang chán nản vì cô ấy không đủ hấp dẫn. Bạn lỡ khen một cô gái trên TV, cô ấy bắt đầu suy diễn. Anh thích kiểu con gái như vậy à? Thế bao năm nay ở với em là chịu đựng đúng không? Bạn bận rộn không nhắn tin, cô ấy không nghĩ là bạn bận, mà nghĩ bạn đang dành thời gian cho ai khác. Và nguy hiểm nhất là, dù mọi thứ chỉ diễn ra trong đầu cô ấy, nhưng cảm xúc mà nó tạo ra lại hoàn toàn có thật. Bạn sẽ thấy cô ấy giận dỗi, lạnh nhạt, trách móc, dù bạn không làm gì cả. Làm sao để sống sót trước trí tưởng tượng vô hạn này? 1. Đừng bỏ qua những tín hiệu nhỏ. Phụ nữ không cần sự thật, họ cần cảm giác an toàn. Nếu cô ấy nhắn tin mà bạn chậm trả lời, hãy nhắn một câu đơn giản: anh đang bận tí, lát nói chuyện nha. Vậy là cô ấy yên tâm ngay. Nếu cô ấy hỏi những câu kiểu anh còn yêu em không, đừng cười trừ cho qua chuyện. Hãy trả lời rõ ràng để cô ấy không tự suy diễn thêm. 2. Chủ động giải tỏa trí tưởng tượng của cô ấy. Thay vì để cô ấy tự viết kịch bản trong đầu, hãy chủ động chia sẻ nhiều hơn. Một câu hôm nay anh mệt quá, đi nhậu xả stress tí sẽ ngăn chặn hàng loạt kịch bản drama mà cô ấy có thể nghĩ ra. Dành cho cô ấy cảm giác chắc chắn. Một cái ôm, một lời yêu thương đúng lúc sẽ giúp cô ấy bớt suy diễn và yên tâm hơn. Kết luận, phụ nữ là bí ẩn, nhưng hiểu được sẽ là lợi thế. Sau khi xem xong, mấy ông có thấy mình đang gặp phải những điều này không? Nếu có, chúc mừng, anh em đã chạm vào bản chất thực sự của hôn nhân. Anh em ạ, phụ nữ không khó hiểu, chỉ là đàn ông hay lười tìm hiểu. Chúng ta thường mong muốn mọi thứ rõ ràng, đơn giản, nhưng phụ nữ thì khác. Họ sống bằng cảm xúc, chú ý đến từng chi tiết nhỏ nhất và có những nhu cầu mà nếu không tinh ý, đàn ông dễ bỏ qua. Sau khi kết hôn, nhiều ông mới té ngửa ra rằng phụ nữ không chỉ cần tình yêu mà còn cần sự quan tâm, sự đồng điệu và cảm giác an toàn. Đừng nghĩ rằng chỉ cần lo kiếm tiền, chăm sóc gia đình là đủ. Họ cần được lắng nghe, cần được chia sẻ và cảm nhận rằng họ vẫn là người quan trọng nhất trong cuộc đời bạn. Hôn nhân không phải là đích đến, mà là cả một hành trình. Nếu bạn nghĩ rằng chỉ cần yêu là đủ, thì xin chia buồn. Có thể bạn sẽ sớm thấy mình lạc lối trong cuộc sống vợ chồng. Nhưng nếu bạn chịu khó quan sát, hiểu phụ nữ không chỉ qua lời nói mà còn qua hành động, bạn sẽ nhận ra rằng họ không hề phức tạp, chỉ là bạn chưa dành đủ tâm sức để hiểu họ mà thôi. Cuối cùng, phụ nữ có thể là một bài toán khó,
Nhưng nếu bạn giải đúng cách, phần thưởng sẽ luôn xứng đáng. Hiểu họ, bạn không chỉ có một người vợ, mà có một người bạn đồng hành trọn đời.